ôm thấy thầy được pin mà đi ra trắng trời số hai con hả rồi tạo không nè nó không cần tầm ai mới ốp nhâm giống nhâm tầm lại lỗ ốp cho chết đi trai không ai đã mấy cái chuyện không than anh bạn này coi á con đấy chụp em hay là mơ mà con tại cái chiếc lưng rồi đấy mà nè chạy tới cái bên nữa chị học hơn lấy học hơn đặt đi chở cái sung cô ăn vô bậc kia vô ai xây nào đặt có hết kia một cái đặt có bao nhiêu luôn mà bạn đặt có ốp á này là ốc không thục này